Rồi, em xin chào tất cả anh em đang xem live trên kênh YouTube Thịnh Zippo của em nha. Hôm nay là 10 tháng 4. Em tiếp tục lên cho anh em một số hàng mồi thuốc và hàng sưu tầm gửi đến anh em cho anh em tham khảo và lựa chọn. Cách thức cũ bên em vẫn là chuyển khoản đủ bao ship với anh em. Cọc là cọc giúp em 100.000 đi hàng nha. Rồi khung giờ đăng của em là 7 giờ 30 hàng ngày nha anh em nha. 19 giờ 30 tối hàng ngày. Em chỉ có một khung giờ đăng nhất định thôi nha anh em. Em không đăng khung giờ khác, tại vì đăng một khung giờ để cho anh em biết, để mà anh em nắm rõ khung giờ đăng. Rồi em đi vào phần giới thiệu luôn nha anh em nha, không để anh em chờ lâu nữa. Đây em có 2 cây mồi thuốc. Rồi đây em lên cho anh em cây La Mã bị lỗi mọc nha anh em nha. Lỗi mọc đó, mà vẫn nhìn thấy nha. 95 cây này râm xước, tình trạng cũng nói chung là cũng có cắn đó. Rồi guộc 95 nha anh em nha. 95 guộc đẹp luôn. Rồi tổng thể nguyên zin nha anh em nha, tổng thể nguyên zin hết. Rồi bánh xe bán âm hay. Đó. Ok cho anh em ha. Tổng thể có cắn nha anh em nha, có cắn, nói chung là có cắn á. Em bán giá mềm cho anh em về mồi thuốc, bán bằng với một con đề số. Rồi mẫu số 1. Đúng ta, cái này anh em để em tí. Đây, mẫu số 1. Để em đúc vô thử rồi, sẽ nằm ở trên đây. Mẫu số 1 nha anh em nha. Một 995. Ba trăm tám nha anh em, 380, 300 mấy thôi. Rồi chuyển theo phản đủ em bao ship cho anh em luôn nha. Mẫu số 1 995 380k. Rồi mẫu số 2. Mẫu số 2 em có cây 2000. Tình trạng thì nó bị phôi phai ra niken ha anh em ha. Em thấy ha. Rồi, tổng thể nó thì nói chung là không có cắn. Đây có cắn chứ, có dâm nhẹ nhẹ ha. Rồi bánh xe bán âm hay nha anh em nha, âm chuông. Rồi guộc 2000 nha anh em, guộc 2000. Bánh xe bán mạ bạc, có vị phôi phai gây niken nhẹ ha. Rồi cái này mẫu số 2. Mẫu số 2 sản xuất 2000. Bao nhiêu đây giờ ta, bao nhiêu mà để cho nó bay nhanh bay lẹ nè.
anh em để em tí nha. Rồi cái này cũng rẻ thôi, không cao đâu, vừa túi tiền. Giá tiền đi chung với tình trạng nha anh em nha, giá tiền đi chung tình trạng. Rồi mẫu số 2 năm 2400 nha anh em nha, 400. Đó, mấy cái zip nào mà không được đẹp em bán rẻ lắm, như bán cái ruột tặng cái vỏ ha. Rồi em đi từ thấp đến cao nha anh em nha. Giờ mình 380 rồi, giờ mình tới 400 đúng không? Giờ mình lên tiếp. Rồi em có một cây 95. Em có cây 95. Tình trạng nói chung là có cắn kim tâm nhẹ chỗ này một cái ha. Kim nhẹ thôi. Mông miết rất là đẹp. Sức tơ. Tình trạng là qua sử dụng rồi nhưng mà sức tơ cũng tương đối chứ không gọi là nhiều. 95 chuẩn nha anh em nha. 95 chuẩn. Cái này đẹp quá anh em. Rồi bánh bén âm hay. Ủa, rút ruột đây rồi, rút ruột đây rồi. Rồi tình trạng nguyên zin nha anh em nha, nguyên zin chưa qua thay thế sửa chữa gì hết. Nó ở đây bóng đèn cái dạ sáng đây này anh em thấy à, em cho anh em coi nè. Đó, hai cái bóng kế bên. Bóng nó chiếu đây nè, bóng này nó chiếu đây, bóng trên chiếu trên. Đó, cho anh em cho anh em nhìn thấy được rõ cái zippo để soi kỹ cái tình trạng của nó. Đó, anh em thấy ha, đẹp luôn, đây là đẹp á. Rồi tiếp theo mẫu số 3 đúng không anh em, mẫu số 3. Số 3. Rồi cho lên xe. Mấy anh em xem like em mà xem muộn á, chốt sao rồi mấy anh em thông cảm cho em nha. Bởi vì em lên có 10 cây thôi mà nhiều anh em chốt quá nên là đâm ra thì nhiều anh em không có giao lưu được đó, thì thông cảm cho em. Anh em gắng xem sớm tí chốt sớm anh em được cái zippo mình thích anh em ha. Em cũng nói chung là cũng cảm ơn anh em ủng hộ nhiệt tình. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Còn mấy anh em sau ở phía sau thì chốt sau thì thông cảm cho em, không phải là em muốn bán đâu mà do là từ lúc lên giá là khách đã chốt, là từ lúc đó là zippo đã là của khách rồi. Cái quẹt không dục đâu ta, ở đây zippo đó là của khách rồi chứ coi là của em đó, cho nên em không có tự quyết định được anh em. Rồi tiếp lên mẫu số 3 rồi đúng không anh em. Mẫu số 3 anh em gửi giờ mình lên tiếp tục, mình lên cao tiền hơn tí nè. Cao tiền hơn tí thì em có cây này. Cây này là 98. Cây này đẹp luôn. Anh em, đây có cây kim nhẹ chỗ này ha anh em ha. Đó. Nhẹ thôi, đó, nhẹ thôi. Anh em xem like anh em đây cái nè. Anh em cho em xin một lượt like nha anh em nha. Anh em nào chưa đăng ký kênh thì cho em xin một lượt đăng ký kênh nha. Em cảm ơn em rất là nhiều.
Đó, em chú ý em quay kỹ kỹ cho anh em xem. Anh em chịu khó xem nó hơi chậm tí nha anh em nha, mà được cái là mình xem kỹ. Em cũng mô tả kỹ cho anh em để anh em chốt từ xa, anh em chốt qua điện thoại nên nhiều khi không có trực tiếp được. Anh em có nhiều cái sơ suất không mô tả rõ thì công anh em mình mít lòng với nhau ha. Đó, nói chung có kim nhẹ đó anh em. Nói chung là ngoài ra cái zip nó cũng còn tầm khoảng 97% á. Chủ đề Zippo các màu zin hãng. Cứng cáp âm hay ha anh em ha. 98 em cho anh em coi ruột rồi. Rồi mẫu số 4 anh em ha. Mẫu số 4. Mẫu số 4. Mẫu số 4 là rẻ thôi. Cái này năm bao nhiêu đây? 598. Rồi 630 nha anh em. 1998 630 nha. Mẫu số 5. Mẫu số 5 giờ 630 giờ mình lên. Bữa nay không có hàng 700 rồi. Em có cây này. Em có cây này. Cây này để em chụp lại bản cổ chương mới được. Cái này thì 7 vạch sắt. 7 vạch sắt thì nó sẽ nằm ở giai đoạn là 1975 anh em ha. 1975. Tình trạng nói chung là có cắn theo thời gian nha anh em nha. 75 15 năm là 2000 với 20 năm, 35 năm. Này cũng gần 40 năm mà anh em ơi, 40 năm mà. Chung tổng thể còn rất là đẹp. Nó có đây cái chỗ này thì theo dòng xưa thì chắc là phải có, nhưng mà ở đây nó có cắn đó ha anh em ha. Đây có cắn ha. Đó, có cắn thì em sẽ bán giao lưu với anh em một cây có cắn, cái giá mà có cắn riêng ha anh em ha, không có cao đâu. Đó, một mặt chữ nha. 7682 nói qua là nó là hai mặt chữ, còn cái này 75 thì nó một mặt chữ ha anh em ha. Nói chung là chuẩn giai đoạn nha. 975 chuẩn giai đoạn. Bánh xe thì nói chung là em có thai rồi. Không, cái bánh xe này bánh xe zin anh em. Bánh xe zin nhưng mà cái chốt á, cái chốt tán này nè, nó cũ quá cho nên là em thay cái chốt tán thôi nha. Bánh xe nó vẫn là bánh xe zin nha anh em nha. Bánh xe nó vẫn là bánh xe zin. Nó rồi lời lớn thì nó nguyên zin hết rồi. Này sọc dưa nha anh em nha, sọc dưa xưa, sọc dưa xưa. Cái dòng 7X á, thường cái dòng 7X á, cái hãng nó bấm chỗ này nè, hai chỗ này nó bấm cạn lắm, cho nên là em móc âm không được, móc là nó gãy luôn cái lời trên luôn. Anh em bấm âm không được. Anh em nào mà chơi âm này đừng chơi cái này. Anh em nào thích dòng xưa, thích mồi thuốc dòng xưa mà nó cổ á thì với cái này về ha. Rồi cái này mẫu số 5 nha anh em nha, mẫu số 5. Em quay kỹ cho anh em xem. Mẫu số 5 1975. Em giao lưu với anh em là bao nhiêu đây? Rồi em sẽ tí em để lộn rồi. Em để lộn. Anh em chờ tí.
Em để ngược rồi, kệ đi. Rồi 1975 em giao lưu với anh em 800 nha anh em nha. 1975 7x giao lưu 800 thôi. Đó. Rồi em tiếp tục 3 5 6 mã số 6 nha anh em. Mã số 6 giờ mình lên tiền lên tí này, giờ mình 800 đúng không, mình lên thêm tí tiền nữa. Rồi mẫu này em có dòng ven. Dòng ven này sản xuất năm 96. Dòng ven là bà đắt green nha anh em nha, bà đắt green. Sản xuất năm 96. Tình trạng đẹp nha anh em nha, tình trạng đẹp, không cắn mớp nha, không cắn mớp. Đắt green nha anh em nha. Đây sử dụng cái guộc vàng 96 chuẩn nha anh em nha, guộc vàng cũng còn rất là đẹp luôn. Rồi tổng thể nguyên zin nha anh em nha, nguyên zin. Âm chuông nha anh em, âm chuông bánh bén. Đó, dòng ven và đất zin chưa xăm tên, tổng thể đẹp ha. Số 6 một số 6 1996. Rồi sẽ lấy xuống ha. Rồi 196 em giao lưu với anh em cây này 1,1 triệu nha. Dùng ven và đất green 1,1 triệu, quá rẻ luôn. Rồi 1,1 triệu giờ mình lên thêm tí tiền nữa ha. Rồi em lên coi em có dòng này. Dòng này là dòng khảm sơ cừ hai mặt nha anh em nha. Khảm sơ cừ hai mặt, mạ bạc trong tình trạng rất là đẹp. Con này nằm trên dòng lòi xéo nha anh em nha. 1991. Dòng khảm sơ cừ thì anh em cũng đã biết rồi. Khảm sơ cừ được rất là cao luôn. Khảm men, khảm sơ cừ được hai dòng này. Ồ, guộc đẹp, guộc gõ luôn. 1991. Guộc gõ anh em ha, guộc nói chung là còn mới luôn á. Nói chung cây này xài lướt thôi anh em. Anh em thấy buồn đốt chưa? Chung cây này em vệ sinh rồi nhưng mà lúc đầu nó xài lướt ít, rất là ít luôn. Anh em nhìn guộc anh em cũng biết rồi. Đây, ở ngoài đâu cô chưa có chày xước gì hết nè. Đó. Xài rất là ít. Ở bên trong nè. Nó dính bụi nè. Dòng khảm nó hai mặt ở trên full nắp thì nó không có âm nha anh em nha. Mà được cái nó có giá trị. Đó, rồi xéo. Không thấy đẹp luôn anh em ơi. Không thấy không cắn mấp luôn. Rồi, cái này em giao lưu với anh em. Mẫu số 7. Một 1,5 triệu nha anh em. 1,5 triệu cái này. Một 1,5 triệu ha. 1991 số 7. Tiếp theo lên mẫu số 8. Số 8 em có cây Canada. Cây Canada này cây rơm bóng. Nhưng mà em đánh nhám rồi. Đó, nó có độ xước nhẹ nhẹ. Cái này lời hơi xấu nha nè.
Nói chung là lại tương đối thôi, nó cũng không xấu mà cũng không đẹp. Đó. Cái này là Canada giai đoạn dựa theo ruột đi, 3 La Mã ha, cái này 3 La Mã. 3 La Mã anh em ha. Đây này, phóng gần lại. Đây, 3 La Mã Ontario anh em ha. Ba La Mã Ontario. Ruột nói chung là rất là đẹp luôn. Bánh xe bén nè, dơ nè, nó giai đoạn 8X 7X 8X nha anh em nha. Đó. Rồi, cái này thì em bán với bằng một con 9X. Cái này nó không được mới cho nên là bán không có cao đâu. Canada mẫu số 8. Đó. Hôm qua mới bán cây Canada 7-8X luôn, mà cây đó đẹp, cây đó giống như lai niêu luôn. Cái đó em bán 3 triệu hay sao. Đó, 1,7 triệu anh em nha. Canada mã số 8 1,7 triệu. Bán bằng một con đời 9X luôn á. Cái ruột nó không là đủ tiền anh em. Cái ruột 3 La Mã Ontario thôi là cũng 1,5 triệu rồi. Tính ra cái vỏ 200.000, 1,7 triệu quá rẻ anh em. Rồi tiếp theo em lên mẫu số 9 và mẫu số 10. Mẫu số 9 và mẫu số 10 em có đây. Đây em có cặp này. Đó. Rực rỡ luôn. Em giới thiệu con số 9 trước ha. Cái này là số 9 nè. Số 9 là một cây new full box, chủ đề chuột túi của Australia, của nước Úc ha ta. Đúng rồi. Chủ đề của nước Úc ha. Biểu tượng của nước Úc ha, Australia. Chung là tình trạng nêu thì hoàn hảo rồi anh em ơi. Không cắn không mốc, sản xuất năm 93. Không xước tơ nha anh em nha. Xước nhưng mà rất là ít thôi. 1-2% thôi. Đó. Rất là đẹp luôn. Nguyên bụi nha anh em nha. Nguyên bụi. Đây. Rồi 93 nha anh em nha. 93. Đó, rực rỡ luôn. Rồi, cái này để em ghim giá điện thoại lộn. Mẫu số 9 1993. Cho vô đây. Cho vô đây cho nó chờ chủ nhân của nó. Rồi 900 nha anh em nha. 1993 900 new full box. Quá rực rỡ luôn. Đó, mẫu 9 ha. Tiếp theo lên mẫu số 10. Mẫu 10 này, mẫu này nó cao tiền hơn rồi. Là chắc rồi. Tại nằm trên dòng rát mạ vàng anh em. Phải mạ vàng không ta?
Cái này mã vàng anh em ơi, bờ rách mã vàng nha anh em nha. Đó, mã vàng là một lớp keo phủ ở ngoài anh em, cái lớp ấu ố là lớp keo á chứ không phải là gì đâu. Ở trong là bà rát, cũng chủ đề chuột túi Australia luôn. Cái này sản xuất năm 95, ruột 94 nha anh em, ruột 94, ruột vàng 94. Đó. Quá đẹp, lớp keo của nó nha anh em nha. Muốn làm cho nó đẹp, nó bóng đẹp rất là dễ luôn, nhưng mà nó mất cái lớp keo, nó mất giá trị. Đó, còn lớp keo thì nó còn giá trị. Anh em, ba rồi, cái này để vô chờ chủ nhân. Đó. Mẫu số 10. Một 1.650.000 nha anh em, chỉ phải đủ bao ship cho anh em luôn. Đó. Đó, nêu phun bóc nha anh em. Anh em muốn lấy cái nào lấy, một cây rơm, cây brass. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Em xin cảm ơn em đã xem hết video của em nha. Anh em cho em xin một lượt like, một lượt đăng ký kênh nha anh em. Em cảm ơn em rất là nhiều. Chúc anh em có một buổi tối an lành, ấm áp. Hẹn anh em ở clip tiếp theo nha. Bye bye anh em.